tiếp theo bài học hôm trước thì chúng ta đã biết thiết kế ra một cái trang web rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành nhận diện các thành phần trên trang web và chúng ta sẽ tiến hành tạo những cái thành phần trang web sao cho nó đẹp. Thì ở bài học này mình sẽ giúp cho các bạn là cách nhận biết ra những cái thành phần mà trên một cái trang web có. Thì đầu tiên cái biểu tượng ở trên là icon nè, rồi avatar là các bạn có rồi. Thứ hai thì chúng ta sẽ tìm hiểu về cái phần hình nè, cái phần bao quát ở đây. Đây, cái mà mình đang chỉ vào nè. Các bạn thấy. Đây cái phần khung này nè, khung từ đây qua đây. Thì cái vùng này nè thì ta gọi nó là cái biểu ngữ hay gọi là cái trang banner để mình giới thiệu cái trang web của mình. Rồi cái vùng ở đây nè là người ta gọi là cái vùng chính để chứa hình ảnh, nội dung, văn bản mà các bạn đưa vào trang web cho nó đẹp. Rồi ở bên dưới thì nó có một phần nữa là cái chân trang. Thì cái chân của trang web nó sẽ có chứa những cái ví dụ như nó ở cái người sáng lập ở trang web là gì, hoặc là cái địa chỉ trang web này, cái địa chỉ của cái trang web này nó máy chủ đặt tại đâu, ví dụ vậy thì các bạn sẽ tiến hành chỉnh sửa. Rồi thứ hai ở cái phần mà các cái menu chọn nè, đó thì bạn sẽ thiết kế, bạn đưa vào những cái thành phần, ví dụ như là ở bên đây tôi thiết kế cho cái trang web chính nè, đó thì ta có thể đưa vào thêm là code ha. Chúng ta sẽ nhận diện từng thành phần ở bên cái trang có sẵn. Thì thứ nhất là code để cho nó chạy cái câu chào mừng, cái câu bình thường mình vẽ ra nó là một cái câu tĩnh nè, nó không có động nè. Đó mình sẽ cho nó động thì mình sẽ chèn code vào. Rồi tiếp theo thì chúng ta có thể là nhúng những cái liên kết hoặc là đưa những cái hình ảnh vào cho nó đẹp hơn. Đó, rồi đưa hình động nè. Rồi các bạn có thể tạo những cái liên kết đến những cái form để cho đăng ký, để cho khách xem báo giá, rồi liên kết giữa các trang với nhau. Và bạn có thể tạo những cái băng truyền hình ảnh và cập nhật giá sản phẩm. Ví dụ như ở đây tôi có tạo ở dưới cuối cùng nó có một cái băng truyền hình ảnh nè. Đó thì hình các cái sản phẩm nó sẽ bay ra và bạn có thể kèm cái giá ở bên trên sản phẩm cũng được để cho nó sinh động cho trang web. Rồi cuối cùng ở bên dưới thì mình sẽ có một cái câu để mình chào tạm biệt, mình cảm ơn khách hàng. Và dưới cùng thì mình sẽ có một cái code để mình đếm cái số lượt truy cập khách hàng. Và cái phần cuối cùng ở đây nè các bạn, cái này ta gọi là cái chân trang. Đó, phần cuối cùng này là cái chân của trang web ha. Cái vùng mà tôi đang chỉ vào chân của trang web. Còn cái phần mà từ đây trở lên cho đến gần cái tiêu đề đó thì gọi là cái phần thân chính của trang web. Đó. Rồi như vậy để thiết kế được những cái thành phần đó thì chúng ta sẽ tiến hành nhận diện xong. Thì đến bài số 3 chúng ta sẽ tiến hành thiết kế chính xác từng thành phần. Rồi ở trong cái phần một trang web thì bao giờ nó cũng sẽ có cái phần hỗ trợ khách hàng. Thì để hỗ trợ khách hàng đó mình sẽ chèn thêm những cái liên kết hoặc là những cái đoạn clip để hướng dẫn, ví dụ vậy, hoặc là những cái liên kết đó. Thì chèn như thế nào thì bài học sau chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn ha. Ở bài học này thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn cách nhận dạng thôi để mình biết trên trang web nó có những cái gì. Ở đây nó sẽ có những cái menu con nè, ví dụ như là menu con này tôi click vào thì nó sẽ có cái chỗ một là đăng ký sản phẩm. Thì trong cái mục đăng ký mua sắm sản phẩm sửa chữa gì đó vân thì mình sẽ chèn nhúng vào đây một cái thành phần, cái này ta gọi là một cái form. Form này là mình sử dụng miễn phí của Google Form các bạn, Google biểu mẫu. Thì ta chèn vào một cái Google biểu mẫu để cho khách hàng có thể là đăng ký mua sắm hoặc là sửa chữa thiết bị của mình. Rồi ở cái mục là đăng kinh doanh chẳng hạn thì bạn sẽ chèn vô những cái menu con, ví dụ như bạn buôn bán những mặt hàng gì bạn đưa ra, hoặc là bạn dạy những cái môn học nào bạn sẽ đưa ra đây. Rồi mục thông báo thì mình có thể cập nhật những cái báo giá nè. Đó, báo giá hoặc là mình thông báo để cho khách hàng, học viên, học sinh đăng ký và mua hàng. Rồi ở mục học tập thì mình có thể tạo một cái form ở đây, một cái form để cho khách hàng vào đăng ký học. Ví dụ như là khách hàng sẽ vào đăng ký là ghi họ tên, số điện thoại, rồi chọn cái môn học để khách hàng sẽ học. Và chúng ta sẽ có những cái người ghi danh, ta ghi danh bằng điện thoại hoặc là ghi danh bằng máy tính vân vân, chứ không cần trực tiếp đến gặp các bạn. Đó, rồi buổi học vân vân. Đây là Google Form ha, biểu mẫu.
Tiếp theo thì các bạn cũng có thể là chèn nhúng những cái ứng dụng hoặc là những cái bài tập, ví dụ như bài tập trắc nghiệm dành cho học sinh, học viên đó, bạn có thể chèn vào. Đây là những cái phần mà chúng ta chèn vào và ta sử dụng là Google Form. Ví dụ như đây, mình khi click vào cái link này nó sẽ liên kết đến một cái Google Form. Đây, Google Form biểu mẫu đó. Rồi học viên có thể vào để ôn tập, kiểm tra vân vân, hoặc là làm bài tập. Tiếp nữa là bạn có thể là chèn vào cái đường link liên kết đến cái Google Drive của bạn. Ví dụ như mình chia sẻ phần mềm hay là một cái ứng dụng nào đó cho khách hàng, thì bạn sẽ chọn một cái liên kết đến Google Drive. Đây là cái Google Drive, hay còn gọi là cái ổ đĩa mạng đó, ổ đĩa mạng để mình chia sẻ những cái ứng dụng cho khách hàng, hoặc là mình chia sẻ những ứng dụng hay để cho mọi người sử dụng đó. Rồi tiếp theo nữa thì bạn có thể là chèn những cái thiết bị, những cái ứng dụng đa phương tiện. Ví dụ như bạn có thể là chơi nhạc chọn lọc đó, bạn chia sẻ những bản nhạc. Và cái mục này thì anh chị em nào mà làm YouTube thì cũng khá là thích, tức là mình chèn những cái đoạn YouTube của mình vô, những cái đoạn phim YouTube vào, để cho người xem tiếp cận những cái đoạn phim, những cái đoạn quảng cáo của mình ở trên YouTube đó. Mình chèn được YouTube vào trong cái Google Sites ha, để cho nhiều khách hàng tiếp cận hơn. Ngoài ra thì mình có thể là chia sẻ phim hay, game vân vân, và mình sẽ có cái mục thống kê khách truy cập đó. Mình có thể thống kê được bao nhiêu lượng khách đã truy cập vào trang web của mình đó. Rồi mình có thể cho đoạn code có lời chào mừng vân vân. Như vậy thì ở bài học này tôi đã giới thiệu cho các bạn những cái thành phần có ở trong một trang web. Và để tạo được những thành phần đó thì các bạn phải có một bước chuẩn bị. Thứ nhất là các bạn phải có những cái hình ảnh để mình lồng vào trong cái nội dung cho trang web. Thứ hai, bạn cần phải có chuẩn bị những cái biểu mẫu để mình đăng ký, hoặc là những cái biểu mẫu để mình bán sản phẩm cho khách hàng. Rồi có những cái đoạn code phù hợp, ví dụ như code để mình nhúng vào trong bài đó. Thì cái bài học hôm nay thì cơ bản là tôi để giới thiệu cho các bạn nhận dạng ra những cái thành phần ở trong trang web. Và bài học tiếp theo, tức là sang bài số 3, thì các bạn sẽ bắt đầu tiến hành tạo những thành phần cần thiết cho Google Sites để cho trang web của mình ngày càng đẹp hơn. Như vậy thì ở bài học này thì chủ yếu mang tính chất là giới thiệu tất cả các thành phần để cho các bạn nhận biết trên trang Google Sites nó sẽ có những thành phần nào, và nó sẽ góp phần cho cái trang web mình nó đẹp như thế nào. Rồi, qua bài học này thì xin hẹn các bạn là đến bài sau chúng ta sẽ tiến hành thực hành tạo ra những cái giao diện như thế này để cho nó đẹp. Và nếu bạn nào có năng khiếu thẩm mỹ thì các bạn có thể làm cái trang web nó sẽ rất là đẹp, rất là bắt mắt. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn. Thì chúc các bạn làm theo ở cái bài này nó thành công. Rồi, xin chào.